thì lâu lắm rồi mình mới quay trở lại với một video unboxing. Hôm nay mình có một cái như thế này ở đây. Nó khá là nặng. Mình sẽ bỏ ra xem nó là món gì nhá. Có vẻ sẽ là những cái lớp bọc chống sốc siêu dày. Còn chưa nhìn thấy thứ bên trong này là cái gì luôn. Sau khi mở cái đơn hàng này ra là nhà mình nó sẽ thành cái đại lý bán đồ chống sốc ấy. Army Kit mọi người ơi, cái Army Kit mình không đặt từ khi nó mới ra ấy, phải sau vài tháng, nói chung là sang năm mới mình mới đặt, hay là mình nghe nói phải 3 tháng mới get một kit. Lúc đầu mình nghĩ chỉ là nói như thế thôi nhưng mà chắc không được 3 tháng. Nhưng mà thực sự thì từ cái ngày mình đặt Army Kit tới giờ phải được 2 tháng 20 mấy ngày rồi. Sau bao nhiêu ngày mòn mỏi chờ đợi nhưng không nghe nó cũng đã đến. Trời ơi, nó thực sự cực kỳ nặng. Cái concept của Army Kit mình rất là thích. Nó kiểu làm theo cái này là cái để mà cái hộp này nó là cái kiểu dạng khi mà nói action ấy thì không biết nó gọi là cái gì á. Thật ra như mình hụt cái hộp này nó đã mất nửa video rồi. Cái này nó là cái thẻ thành viên ấy. Đằng sau này mình nghĩ là cách sử dụng hay là quyền lợi gì đó. Ok, bây giờ cùng khui Army Kit nha. Trời ơi, mong sợ quá đi mất. Mình sẽ khui thật nhẹ tay. Hình như có cái đồ để kéo ra. Cái đồ để kéo ra nó ở bên kia mất rồi. Mình có thể đẩy ra từ bên này được không nhỉ? Mình nghĩ là được. Wow, guys, this is so cool. Đầu tiên thì mình có cái này. Cái này nó như là một cái kiểu mình nghĩ là cái vé xem phim ấy, có một cái ticket. Namjoon. Wow, sốc chin, cái này là vào vai zombie này. Mình rất là mong chờ những cái concept phim như thế này. Mà không biết là có thật. Wow, Park Jimin. Ôi mọi người, thật sự trời ơi, free. Mình rất là mong băng tan sẽ là một cái phim thật sự như thế này. Tiếp theo thì đây là một cái pin. Cái pin này có thể cài vào áo hay là vào túi gì đó. Đây là cái gì nhỉ? Cái men khác à? Có một cái dây như thế này. Mình không biết cái này gắn như thế nào. Cái này có phải là cái này giống cái mà để mà móc vào vali ấy. Kiểu khi mà móc vào vali, khi mà lấy đồ thì mình sẽ nhận ra được là đây là đồ của ai ấy. Mình không biết dùng cái này như thế nào nữa. Đây là ripstock. Mình cũng không biết tại sao nhưng mà hình như Big Hit khá là thích cái sản xuất cái này ấy. Mình thấy kiểu sau một package hay là season greeting hay là kit năm nào cũng có cái kiểu băng dính như thế này. Đây là cách sử dụng. Cái này hình như của ai cũng là teen version. Tiếng Hàn thôi, mình không hiểu gì hết. Tiếp theo đây là một cái kiểu một cái notebook. Trong này có kiểu như là đây này, có movie, kiểu cả cái phim của các anh ấy, concert, album, exhibition, travel. Đây là cái gì mình không biết, IT. Đây là mình sẽ ghi review của mình ở đây, ngày tháng và đánh số sao. Cũng khá là dày nhỉ. Cái này là poster.
Có vẻ là cái màn hình của mình nó sẽ không thể chiếu được hết cái poster này. Trời ơi, nó bự quá. Cái này là A0. Đây là cái poster mọi người ạ. Vì nó quá bự nên là đây, mình sẽ quay chi tiết từng thành viên như thế này. Jimin. Thật sự thì concept của Army Kid năm nay nó khác hoàn toàn so với năm ngoái. Năm ngoái là kiểu các anh sao nhỉ, mặc mấy cái bộ trang phục giống hồi nhỏ ấy, dễ thương, đáng yêu các kiểu. Đây là thứ quan trọng nhất trong bộ Army Kit đúng không ta? Thứ mà nặng nhất, photo book. Và mọi người nhìn cái này cứ như kiểu cái này là mình liên tưởng tới kiểu một biệt đội siêu anh hùng với mọi người. Nào thì bây giờ cùng mở ra coi nha. Army ship. Đây mình nghĩ là thông tin của Nam Jun. RM interview. Đây là ảnh qua các thời album này. Tiếp theo là tới Yoongi. Đây cũng là ảnh của các thời album luôn. Tại sao Yoongi lại đứng trước Chi nhỉ? Wow. Hình như là đợt này có mỗi Chi là tóc tím, còn các thành viên đều là tóc màu đen hay màu nâu hết. Có mỗi anh Chi là nổi bật đi. Aigu nhìn như cuốn con ý, cute. Cái này như kiểu các anh tự thiết kế nhỉ. Đây là cái vé phim ấy, đây là của Nam Jun nè. Đây mình nghĩ là không được đạp chân của mình cái ghế đằng trước này. Đây là sao? Đây là không được nghe điện thoại nè, không được sử dụng điện thoại. Đây là không được nói chuyện quá to này. Đây chắc là nói về lối thoát hiểm. Đây chắc là không nên để rơi vãi đồ ăn uống ra dạp. Còn đây cũng bao gồm trong cái này đúng không? Chắc đây là không được hát. Tiếp theo sang phần 3 là screen. Nam Jun. Cái này là mình lại liên tưởng tới siêu nhân mọi người ạ. Buồn quá, toàn tiếng Hàn thôi, không hiểu gì hết trơn. Hopi mọi người nhìn này. Cái này là cười nhếch mép này. Yêu quá đi. Em ơi, thật sự ấy, nhìn Jimin trong cái concept này kiểu nó vừa mang một vẻ quyến rũ mà vừa mang một cái vẻ nó kiểu trẻ con ấy. Đáng yêu quá trời luôn. Ok. Tiếp theo lại đến một cái phần như thế này. Cái này mình nghĩ cũng là do các anh tự thiết kế luôn. Cái này nhìn giống mấy cái mà Hopi hay viết này. Phần này là screen nữa hả? Đây chắc là lời nhắn nhủ tới các ARMY nè. Đây là ảnh theo unit. Một mình chi một unit luôn. Đây mới là lời nhắn nhủ nè. Ôi, mình muốn đi học tiếng Hàn ngay mà luôn. Trời ơi, chữ viết tay của JK thật sự rất là kiểu gọn gàng luôn ấy. Ôi, siêu đẹp. Mình sẽ đi học tiếng Hàn sớm thôi. Wait for me. Đây chắc cũng là do các anh tự thiết kế nè. Đây là của Nam Jun, Yoongi.
Seokjin, Hobi, Jimin, Young và Jungkook. Hết rồi. Video của mình tới đây cũng là kết